Người giàu có hơn, nhiều tài sản hơn, họ chỉ khác người bình thường có đúng một cái thôi, là họ biết tính toán, dám nghĩ dám làm. Anh em phải hiểu đây này. Theo về học thuyết kinh tế học, bản chất của khủng hoảng là do con người tạo ra, có chủ đích. Anh em nhớ nhá. Chủ đích là gì? Phân chia lại tài sản. Cho nên là khi mà chúng ta không có cái tư duy làm giàu ấy, thì những lúc này chúng ta sẽ hoảng sợ. Nhưng khi chúng ta đã được trang bị tư duy rồi, thì những lúc khủng hoảng là lúc chúng ta mua được tài sản dưới giá, mua phát lãi ngay. Và chúng ta phải tận dụng tối đa cái khoảng đấy để chúng ta có thể tăng được tài sản. Được chưa nào? Cho nên là gì? Là phải tận dụng tối đa thời gian lên anh em ạ. Làm đầu tư tài chính ở thị trường quốc tế, bản chất đây là một kênh tạo dòng tiền hàng tuần hoặc hàng tháng. Nhớ nhá. Cái đầu tư này nó khác với lại đầu tư giá trị. Ví dụ như là mua một mảnh đất, đầu tư làm đường, làm chợ, làm tất cả các thứ để gia tăng giá trị của nó và chờ thời gian nó tăng trưởng, thì nó là một cái hoạt động đầu tư tăng giá trị nó khác. Và còn hoạt động chúng ta ở đây là cái hoạt động đầu tư ngắn hạn, hay còn gọi là hoạt động đầu cơ. Nó gọi là đầu cơ thì đúng hơn. Hoạt động đầu cơ này là cái hoạt động mà tạo ra dòng tiền ngắn hạn. Dòng tiền đấy có thể là hàng tuần, dòng tiền đấy có thể là hàng tháng hoặc là 2 tuần. Chính vì thế cho nên là chúng ta học cái đầu tư tài chính quốc tế để chúng ta biến nó tạo thành một kênh tạo dòng tiền bán thụ động. Nó không phải là thụ động, nó là bán thụ động thôi. Và chúng ta lấy cái tiền đấy, chúng ta có thể đầu tư ra một cái tài sản khác ở ngoài đời. Cho nên là chúng ta phải hiểu cái quan điểm làm việc ở đây là như vậy. Và chính xác ở đây là chúng ta hoạt động đầu cơ. Hoạt động đầu cơ này có thể là dài thì được vài tháng, hàng quý, hoặc là đến 6 tháng. Còn lại ngắn thì có thể theo tuần hoặc 2 tuần hoặc là 1 tháng, hoặc là một vài ngày. Chính vậy cho nên là chúng ta phải tính toán rất là kỹ điểm vào điểm ra. Có tìm ra được những cái điểm vào nào tốt, đó là điểm tốt thì ở đây nó là gì? Là điểm đầu sóng này. Là điểm đầu sóng thì thường là cái giá tốt, và thứ hai là nuôi được một thời gian dài này. Cái đà tăng trưởng nó lâu này. Nhưng mà vẫn trên cái hành trình đấy nó vẫn có rất nhiều điểm để chúng ta có thể vào mua được. Nhưng mua đoạn đấy nó sẽ rất ngắn. Vì chúng ta phải hiểu cấu trúc sóng thì chúng ta biết được đâu là ngắn, đâu là dài. Và khi những đoạn ngắn đấy thì có cái là như đoạn bây giờ là siêu ngắn, đúng không nào? Ngắn, siêu ngắn là gì? Bởi vì là mua sáng chiều TP luôn thì nó là siêu ngắn. Đấy. Mặc dù giá nó có thể TP khoảng 15, 20 giá hoặc 30 giá, nhưng xét về vấn đề thời gian ấy là nó rất ngắn. Thế vậy là định nghĩa lại một lần nữa là kênh đầu tư tài chính quốc tế là kênh đầu cơ. Kênh đó là tạo dòng tiền bán chủ động, hay còn gọi là bán thụ động. Lôi nó ra, xong tái đầu tư vào các cái tài sản khác ở ngoài đời. Và khi cái dòng tiền của anh chị mà làm ra đều ấy, nhỏ cũng được. Có những người làm ra 1-2 ngàn đô một tuần, một tháng cũng được, nhưng nó mang tính đều đặn. Thì lúc đấy anh chị hoàn toàn có thể sử dụng đòn bẩy tài chính, là chúng ta chỉ tạm ứng trước tiền của ngân hàng để chúng ta lấy tiền đó chúng ta mang đi đầu tư. Được chưa? Cái này tôi đã nói rất nhiều lần rồi, nhưng hôm nay tôi phải nhấn mạnh lại một lần nữa. Bởi vì người giàu có hơn, nhiều tài sản hơn, họ chỉ khác người bình thường có đúng một cái thôi, là họ biết tính toán, dám nghĩ dám làm. Gọi là gì? Khi tôi tạo ra dòng tiền đều đặn hàng tháng, giả sử mỗi một tháng các bạn tạo ra được 2.000 đô la. Điều gì diễn ra nếu như chúng ta tạo được liên tục như vậy trong vòng 20 năm? Là bao tiền? Nào nhân đi. Mỗi tháng chỉ cần 2.000 đô thôi, không cần nhiều. 20 năm vẫn chưa được nghỉ hưu đúng không? Nếu mà tính từ lúc đi làm là 22 tuổi, 20 năm sau mới 42 tuổi thì vẫn chưa được nghỉ hưu, đúng không nào? 20 năm sẽ là đâu đó khoảng gần 500.000 đô la đúng không? Tôi cứ gọi là nửa triệu đô đi. Nếu như các bạn mà có cái thu nhập đều đặn như vậy, mà các bạn lại có thể tạm ứng được ở ngân hàng, tôi lấy một nửa cho cái số đấy là nửa triệu đô là khoảng 11 tỷ, thì các bạn mới tạm ứng được một nửa chỗ đấy thôi là khoảng 5 tỷ. Nếu như bạn tạm ứng được trước một cái khoảng đấy là 5 tỷ ngay bây giờ, sau một thời gian bạn tạo ra có thể là mất 2 năm hoặc là 3 năm để bạn tạo ra một cái thu nhập đều đặn như vậy nhá. Giả sử mất 2 năm đi. 2 năm để tạo ra được một cái thu nhập đều đặn là 2.000 đô la mỗi tháng nhá. Được chưa? Sau đó bạn tạm ứng cho ở ngân hàng được trước là được 5 tỷ, bằng một nửa cái số đấy. Bạn mang đi đầu tư. Câu hỏi này, sau 20 năm thì cái con số 5 tỷ nó thành bao nhiêu tỷ? Nào, tư duy tí đi xem nào. Đấy là gì? Đấy là đòn bẩy tài chính. Nào, bạn tạm ứng trước được 5 tỷ từ ngân hàng rồi, xong bạn mang đi đầu tư, tôi nói là một cách đơn giản bét gen nhất,
là ném vào một mảnh đất hoặc là mua một cổ phiếu. Nào 20 năm sau, giống như là thị trường chứng khoán bây giờ được 20 năm rồi nhá. Đấy, từ năm 2001 đến năm nay là đúng tròn 20 năm nữa, vừa tròn 20 năm mấy tháng. Nếu như bạn mua một vài cổ phiếu của Vinamilk hoặc là của những mấy công ty niêm yết đầu tiên ấy, thì sau 20 năm bên nó tăng lên bao nhiêu lần? Ít nhất nó phải tăng 10 đến 20 lần. Hoặc là lúc bấy giờ thì thằng Facebook chưa có. Thằng Facebook lúc mà tôi mua lần đầu tiên ấy, nó chỉ có 18 đô thôi. Và bây giờ mọi người thử xem Facebook bao nhiêu. Đấy, quay trở lại 20 năm trước xem thằng Google bao nhiêu. 2005 là 40 đô đúng không? Mà giá bây giờ nó là bao nhiêu đô? 2007 chia cho 40, nào anh chia đi xem là bao nhiêu lần? 67 lần sau 20 năm. 20 năm qua nếu chúng ta đầu tư 5 tỷ thì tỷ lệ tăng trưởng có thể là 20 lần hoặc 50 lần. Các bạn thấy không? 20 lần đến 50 lần, tôi cứ lấy Betgen là 20 lần đi. Mỗi năm tăng một lần. Thế vậy 5 tỷ cách đây là 20 năm thì bây giờ nó thành 100 tỷ. Anh em hiểu câu chuyện chứ? Cho nên là không có bất kỳ một cái công việc nào làm có thể tăng trưởng được tài sản tốt hơn là thông qua hoạt động đầu tư đâu.